chào tất cả các bạn, mình tên là Tico Tiến Công. Công việc hiện tại của mình là một diễn viên. Thì mình đã làm 18 cái răng tướng. Và bây giờ cảm thấy là cái nụ cười mình rất là tự tin với cái nụ cười này. Ban đầu mình nghĩ làm răng thì rất là đau, nhưng mà hoàn toàn không đau và bác sĩ rất là nhiệt tình, tư vấn rất là kỹ về những cái hàm răng của Tico và chăm sóc rất là kỹ khi mình đến đây mình làm răng. Tico cũng cảm ơn tới đội ngũ y bác sĩ của nhà khoa Veric đã rất là tận tâm khi làm một hàm răng cho Tico rất là đẹp và rất là tự tin như thế này. Và mong là những fabric luôn phát triển và sẽ có nhiều chi nhánh hơn nữa.